Tin tức chính trong tuần từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022. Số tài khoản mở mới của nhà đầu tư cá nhân trong nước tháng 1 đạt 194.310 tài khoản, cao thứ 3 trong lịch sử. Tăng trưởng tín dụng tháng 1 đạt 1,9% so với cuối năm 2021, mức tăng tháng 1 mạnh nhất trong vòng 10 năm qua. Đây là tín hiệu tích cực, cho thấy nền kinh tế đang phục hồi mạnh mẽ. HSBC dự báo VN Index sẽ tăng lên mức 1.850 điểm trong năm 2022 nhờ 3 yếu tố: năng lực thị trường cải thiện nhờ hệ thống công nghệ mới của KRX, kỳ vọng sự trở lại của dòng vốn ngoại và triển vọng nâng hạng lên thị trường mới nổi. Theo Vina Capital, hàng tiêu dùng không thiết yếu, ngân hàng và bất động sản sẽ được hưởng lợi năm 2022. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vậy diễn biến thị trường chứng khoán tuần qua như thế nào? Chúng tôi sẽ kết nối với anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, xin được chào anh Hoàng ạ. Sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, xin chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Tuần qua thì có thể nói VN Index đã có khoản lì xì tương đối tốt cho các nhà đầu tư. Cụ thể là VN Index đã tăng điểm trong cả 4 ngày đầu tuần và chỉ giảm nhẹ trong ngày thứ 6 cuối tuần thôi. Và chốt tuần thì VN Index tăng 23 điểm, tương đương với mức tăng là 1,5%. Có 3 điểm nhấn để nói về thị trường trong tuần qua. Thứ nhất là VIX đã giảm 5 phiên liên tiếp sau thông tin là lỗ trong năm 2021. Thứ hai là các cổ phiếu thép như là Hòa Phát, Hoa Sen, Nam Kim đã tăng rất là mạnh. Thậm chí Hoa Sen và Nam Kim đã tăng trần 2 phiên liên tiếp. Và thứ ba là nhóm bất động sản biến động rất là mạnh. Trong đó phải kể đến 3 cổ phiếu là DIC, CL và L14 đã giảm sàn trong 2 ngày đầu tuần và tăng trần trở lại trong 2 ngày sau đó. Nhìn chung thì trong tuần qua chỉ có nhóm bất động sản là giảm điểm thôi. Còn lại tất cả các ngành khác đều mang lại ít nhiều niềm vui cho các nhà đầu tư. Thanh khoản tuần qua thì tăng 24% và đặc biệt là tăng mạnh ở các nhóm ngành như là tiện ích, dịch vụ tiêu dùng và thép. Phần nào cho chúng ta kỳ vọng rằng dòng tiền đang âm thầm quay trở lại với thị trường sau dịp Tết Nguyên đán. Cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Khối ngoại trong tuần qua thì bán dòng 915 tỷ. Trong đó bán dòng tới hơn 1.600 tỷ ở mã VIX sau khi VIX công bố báo cáo tài chính quý 4 kém khả quan với khoản lỗ rất là lớn, khiến cho lợi nhuận của cả năm 2021 là số âm và gần như là chắc chắn VIX sẽ bị loại khỏi danh mục margin của các công ty chứng khoán sau khi báo cáo tài chính kiểm toán được công bố. Như vậy thì nếu như loại trừ mã VIX ra thì tuần qua khối ngoại đã mua dòng với giá trị gần 700 tỷ. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua cũng tăng rất là mạnh. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 0,9% lên mức là 3,32% một năm, cao nhất trong vòng một năm qua. Tuy nhiên thì điều này đã được dự báo từ trước bởi vì nhu cầu vốn tại thời điểm trước Tết Nguyên đán thì thường rất là lớn và lãi suất tại thời điểm quanh Tết Nguyên đán thì luôn luôn là cao nhất trong năm. Ngoài ra thì trong thời gian tới lãi suất cũng có thể sẽ trong xu hướng tăng nhẹ lên đôi chút. Lý do là bởi vì cái nhu cầu vốn cho sản xuất kinh doanh và buôn bán cũng sẽ tăng lên sau khi chúng ta đã chấp nhận với chính sách là sống chung với Covid. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì vẫn khá là ổn định, chỉ tăng nhẹ 2 điểm cơ bản lên mức là 0,87% một năm. Tỷ giá thì tăng 30 đồng lên mức là 22.500 đồng và 22.810 đồng cho chiều mua và bán. Nhìn chung thì trong tuần qua chỉ có lãi suất qua đêm có biến động thôi, còn lại các cái chỉ tiêu vĩ mô khác vẫn đang tương đối là ổn định. Cảm ơn anh. Vậy không biết thị trường tuần này sẽ có thông tin gì mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ? Thứ năm tuần này sẽ là ngày đáo hạn hợp đồng phái sinh và thông thường thì VN Index sẽ có biến động tương đối là mạnh, đặc biệt là tại các mã blue chip vào ngày đáo hạn này. Trong bối cảnh mà VN Index vẫn còn đang đi ngang quanh ngưỡng 1.500 điểm như hiện tại thì có thể cái ngày đáo hạn phái sinh này sẽ tạo ra một sự đột biến, một sự đột phá để VN Index có thể vượt xa khỏi cái ngưỡng 1.500 điểm, tạo ra một cái kênh tăng giá mới một cách rõ ràng và mạnh mẽ hơn. Tuy nhiên thì các rủi ro liên quan đến căng thẳng giữa Nga, Ukraine và các nước phương Tây có thể tác động đôi chút đến tâm lý của nhà đầu tư. Dạ vâng ạ. Vậy anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán trong tuần này không ạ? Theo đánh giá của chúng tôi, thị trường tuần này sẽ giao dịch tương đối là tích cực và vượt xa ra khỏi vùng 1.500 điểm vì một số lý do sau. Thứ nhất là VN Index đã giao dịch tích lũy trên cái ngưỡng 1.500 điểm trong 5 ngày qua rồi. Ai muốn bán chốt lãi thì chắc cũng đã bán rồi. Do đó thì cái nguồn cung tiềm năng tại vùng giá 1.500 điểm này cũng đã giảm bớt. Thứ hai là góc nhìn từ phía VIX, cổ phiếu có vốn hóa lớn nhất trên sàn ở thời điểm hiện tại,
thì VIX đã giảm 5 phiên liên tiếp sau thông tin lỗ trong năm 2021 và hiện đang giao dịch ở vùng giá thấp nhất trong vòng một năm qua. Do đó thì nhiều khả năng VIX sẽ có sự phục hồi trong tuần này, qua đó tạo động lực cho thị trường. Thứ ba là đến từ nhóm cổ phiếu ngân hàng. Mọi người có thể dễ dàng nhận thấy rằng đa phần cổ phiếu ngân hàng trong tuần trước như là Vietcombank, CTG hay BIDV đều chỉ đi ngang trong tuần trước thôi. Sau thời gian đi ngang tích lũy thì nhóm ngân hàng có thể sẽ là động lực giúp cho thị trường vượt xa ra khỏi cái ngưỡng 1.500 điểm. Về việc là lựa chọn ngành đầu tư thì các bạn có thể tham khảo lại bản tin của chúng tôi trong tuần trước về triển vọng ngành để có thể biết thêm các thông tin chi tiết ạ. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Vâng, xin cảm ơn Nga. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.